Thì bây giờ tôi sẽ chụp các cái hình này lại tương ứng với cái từng kim nha, để chúng ta bước tiếp theo chúng ta sẽ nhập cái mã nó vào trong bằng cái máy chẩn đoán nha. Đây, cái mã đó thì mỗi kim phun thì nó sẽ có các cái mã khác nhau nha. Đó. Đây. Đó. Mình chẳng cần nhớ cái mã này làm gì đâu, mình chỉ cần chụp hình lại và mình nạp vào cho nó đúng là được rồi ha. Chào các bạn nha. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cái cách mà nhập mã kim phun ở trên cái dòng xe Toyota Fortuner. Xe này là đời 2013 ha. Thì khi nào thì chúng ta cần phải nhập mã kim phun, và cái mã kim phun nó có ý nghĩa như thế nào, thì trong cái video này tôi sẽ giải thích luôn ha. Thì thứ nhất là khi nào mà cần phải nhập mã kim phun, thì trong các cái trường hợp sau đây thì chúng ta cần phải nhập lại mã kim phun ha. Thứ nhất là chúng ta có thay mới một cái dầu phun nào đó, có thể là một cây hay là nhiều cây, hoặc là thay hết ha. Thì thay bao nhiêu cây thì chúng ta sẽ nhập lại bấy nhiêu cái mã mới đó ha. Thứ hai là chúng ta thay cái hộp ECM mới ha. Thì khi mà thay cái hộp ECM mới thì chúng ta cần phải nhập tất cả các cái mã kim phun ở trên xe hiện tại vào cái hộp mới nha. Và tiếp theo đó là cái mã kim phun này có ý nghĩa gì, và tại sao cần phải nhập mã kim phun khi mà chúng ta thay hộp hay là thay kim. Và tiếp theo nữa là nếu mà không nhập mã thì có vấn đề gì hay không, và nếu mà nhập cái mã không đúng thì nó ảnh hưởng như thế nào ha. Thì tôi sẽ lần lượt giải thích ha. Thì chiếc xe này là do mới thay cái hộp ECM ha, do nó bị ngập nước thành ra là nó hư cái hộp ECM. Rồi ngày hôm qua thì tôi cũng đã mới thay cái hộp EDU ha, thay thêm cái hộp này, tại vì nó bị ngập nước á, nó hư chết hai cái kim 14, nó chỉ chạy hai kim 23 thôi. Sau khi thay cái hộp mới vô thì bây giờ nó chạy đủ máy ha. Bây giờ còn cái bước tiếp theo là chúng ta cần phải nhập cái mã kim phun vào cái hộp này. Vậy thì ý nghĩa của cái mã kim phun này là như thế nào, và tại sao cần phải nhập mã kim phun ha sau mỗi lần sửa chữa. Thì chúng ta biết đó là cái hệ thống nhiên liệu Common Rail là nó hoạt động dưới một cái áp suất rất là cao, từ khoảng là 200 ngoài ký cho tới là khoảng trên dưới 2.000 ký ha, tùy theo cái hệ thống. Thì do cái áp suất phun cao như thế thì chỉ cần cái kim phun nó có một cái sai số vật lý nhỏ thì nó cũng có thể là ảnh hưởng lớn tới cái lượng nhiên liệu phun ha. Thì mặc dù là các kim phun này được chế tạo với công nghệ rất là chính xác ha, cái độ chính xác rất là cao, nhưng mà dù gì đi nữa thì nó vẫn có cái sai số nhất định ha. Ví dụ như là về kích thước của các cái lỗ phun, cũng như là về cái độ ma sát ở bên trong của cái vòi phun. Thì những cái yếu tố này nó sẽ làm cho cái lượng phun thực tế của các cái kim phun nó sẽ không giống với cái lượng phun mà theo tính toán của ECM ha. Cho nên là khi mà lắp lên động cơ thì chúng ta cần phải báo cho ECM biết để mà nó hiệu chỉnh cái lượng phun này cho nó chính xác ha. Thì mỗi một cái dầu phun khi mà người ta sản xuất ra thì trước khi mà đưa ra thị trường thì người ta phải qua một cái bước gọi là cấp mã cho nó ha. Thì người ta sẽ đưa hàng loạt các kim phun này lên cái băng thử để mà người ta cho nó phun với một cái áp suất giống nhau, rồi thời gian phun giống nhau, và số lần phun cũng giống nhau. Sau đó thì người ta sẽ so sánh các cái lượng phun của các vòi phun này với nhau, và so sánh với cái lượng phun lý thuyết mà người ta đã tính toán được. Thì chắc chắn là sẽ có những cái dầu phun thì nó sẽ phun nhiều hơn cái lượng phun lý thuyết, và cũng có những cái mà nó phải phun ít hơn cái lượng lý thuyết, và cũng có những cái dầu phun mà nó phun bằng với cái lượng lý thuyết ha. Thì lúc đó thì người ta sẽ làm dấu các cái dầu phun này bằng cách là người ta sẽ gắn các cái mã để cho ECM nó có thể hiểu được ha. Và các cái mã này sau đó thì người ta sẽ được nạp vào trong cái chương trình điều khiển của
ECM. Thì khi mà chúng ta gắn cái vòi phun nào đó lên cái động cơ thì chúng ta cần phải khai báo cho ECM biết là cái dầu phun này là nó có cái mã bù là cần phải tăng cái lượng nhiên liệu hay là cần phải giảm bớt cái lượng nhiên liệu để đạt được cái lượng phun mục tiêu ha. Đó là cái ý nghĩa của cái mã kim phun nha. Vậy thì nếu mà bây giờ là trường hợp mà chúng ta thay cái hộp ECM hoặc là thay cái kim phun mà chúng ta không có đăng ký mã thì có vấn đề gì không? Thì nó sẽ có hai trường hợp ha. Thứ nhất là đối với cái hộp ECM mà mới tinh ở trong nhà sản xuất đưa ra chưa từng nhập mã thì nó sẽ báo lỗi ha. Nó sẽ báo đèn chết và nó yêu cầu chúng ta nhập mã kim phun, và trong trường hợp này là nó có thể là giới hạn công suất của động cơ nha. Còn cái trường hợp thứ hai là nếu mà chúng ta thay cái hộp ECM cũ từ cái xe khác qua thì trường hợp này nó sẽ không báo lỗi. Tuy nhiên thì lúc này là cái lượng mà hiệu chỉnh của cái kim phun nó sẽ hiệu chỉnh theo cái kim phun ở trên chiếc xe cũ nha, theo các cái mã mà đã được nạp vào cái ECM trước đó, cho nên là nó sẽ không phù hợp với cái xe mà chúng ta mới thay lên nha. Thì trường hợp này thì nó sẽ không báo lỗi, tuy nhiên thì nó sẽ không được tối ưu ha. Thì động cơ có thể là bị róc máy chạy nó không êm. Cái thứ hai là nó tiêu thụ nhiều nhiên liệu, và cái thứ ba là nó sẽ ảnh hưởng tới cái độ bền của động cơ nha. Cho nên là trong các trường hợp thì chúng ta cần phải là khai báo cái mã dầu phun để cho ECM nó biết được là cái dầu phun nào cần phải tăng hay là giảm cái lượng nhiên liệu ha. Và một cái điều lưu ý là khi mà chúng ta thay cái kim phun này thì giả sử như là xe mình bị hư một vài cái kim phun mà chúng ta thay cái kim phun mới thì trước khi mà chúng ta thay thế thì chúng ta lưu ý là chúng ta phải nhập cái mã của kim phun này vào ECM trước ha, xem nó có nhận hay không. Tại vì có một số trường hợp là cái mã của cái kim phun nó không có nằm ở trong cái chương trình điều khiển của ECM, thành ra là chúng ta sẽ nhập mã không được ha. Thì trong trường hợp này thì chúng ta cần phải đổi cái cây kim phun khác. Còn nếu mà chúng ta gắn xong rồi mà chúng ta mới khai báo mã thì nó sẽ hơi phiền nha. Tại vì cái kim phun chúng ta đã sử dụng rồi ha, chúng ta khó đổi trả. Rồi, đó là các cái vấn đề có liên quan tới cái mã kim phun ha và ý nghĩa của nó. Vậy thì cái mã kim phun này ở trên chiếc xe Fortuner này nó nằm ở đâu? Thì nói chung là mã kim phun thì nó thường là nó nằm ở trên thân kim phun ha. Thì đối với cái trường hợp này nếu mà chúng ta muốn lấy mã thì nó sẽ có hai cách thôi. Một là chúng ta lấy trên cái máy chẩn đoán, hai là chúng ta lấy trực tiếp ở trên cái kim phun này luôn. Nếu mà cái hộp cũ chúng ta mà nó còn sống ha, tức là còn kết nối được với máy chẩn đoán thì chúng ta sẽ bật cái máy chẩn đoán lên và chúng ta sẽ đọc cái mã cũ của cái xe này ở trong cái máy chẩn đoán, và chúng ta sẽ chụp hình lại cái mã đó và chúng ta nạp vào chúng ta thay cái hộp này mới vô và chúng ta nạp vào cái hộp này nha. Nhưng mà cái xe này bây giờ là cái hộp cũ nó hư rồi, nó không có kết nối được máy chẩn đoán ha, cho nên là chúng ta phải làm cách thứ hai là chúng ta sẽ xem trực tiếp ở trên cái kim phun luôn ha. Thì đây là chúng ta cần phải gỡ ra, đây tôi gỡ sẵn rồi nè. Đó, chúng ta gỡ này ra nha. Đây thì các cái mã kim phun nó sẽ nằm trên đây nè. Đối với cái kim phun Denso này thì nó sẽ có tổng cộng là 30 ký tự nha, 30 ký tự. Thì mình sẽ chụp cái hình này lại hoặc là mình ghi lại ha. Rồi ở đây nè, từng kim cho đúng vị trí của nó ha. Ví dụ như đây là kim phun số 1 nè, số 2 nè, số 3, số 4 thì chúng ta phải ghi đúng thứ tự của nó để một hồi chúng ta nhập vào trong cái máy chẩn đoán cho nó đúng thứ tự nha. Đó. Thì bây giờ tôi sẽ chụp các cái hình này lại tương ứng với cái từng kim nha, để chúng ta bước tiếp theo chúng ta sẽ nhập cái mã nó vào trong bằng cái máy chẩn đoán nha. Đây, cái mã đó. Thì mỗi kim phun thì nó sẽ có các cái mã khác nhau nha. Đó. Đây. Đó. Mình chẳng cần nhớ cái mã này làm gì đâu, mình chỉ cần chụp hình lại và mình nạp vào cho nó đúng là được rồi ha. Rồi bây giờ thì tôi sẽ gắn lại và vào bên trong tôi sẽ tiến hành nhập cái mã để cho các bạn xem ha.
Thì cái video này á là chủ yếu là để cho các bạn hiểu là cái ý nghĩa của cái mã kim phun là như thế nào thôi. Còn cái quá trình mà nhập mã thì nó không có gì phức tạp, nó đơn giản, chủ yếu là chúng ta thao tác máy thôi. Chúng ta lên trên máy chẩn đoán thì nó yêu cầu chúng ta làm như thế nào thì chúng ta làm vậy thôi, rồi chúng ta nhập cái mã vô là xong, chứ không có gì phức tạp cả. Thì mỗi một cái dòng máy khác nhau thì nó sẽ có cái quy trình, có cái giao diện khác nhau, thì chúng ta cứ làm vậy thôi, đơn giản thôi. Chủ yếu là chúng ta phải hiểu được cái ý nghĩa của cái mã kim phun là như thế nào ha, để chúng ta có thể là thấy được cái tầm quan trọng của cái mã BEC ha, và cần phải làm gì khi mà chúng ta có thay thế kim phun hay là hộp điều khiển động cơ. Rồi thì tiếp theo thì tôi sẽ vào trong để tiến hành cái quy trình nhập mã cho các bạn xem nha. Rồi bây giờ là tôi đã qua trong xe ha. Thì để nhập mã kim phun thì chúng ta chỉ cần bật chìa khóa on ha, không cần phải nổ máy nha. Ở đây tôi sẽ sử dụng cái máy Gayscan 2 ha để làm. Cái cách làm thì nó đơn giản thôi, chủ yếu là chúng ta phải hiểu ha. Đây nè, và chúng ta sẽ để nhập mã thì chúng ta sẽ vào cái phần tính năng đặc biệt ha, Special Function nè. Ở đây thì nó sẽ có nhiều mục, chúng ta sẽ vào xem nè ha. Injector Compensation nè, rồi Injector Compensation, cái này là chúng ta khi mà chúng ta thay ECM ha. Bây giờ chúng ta muốn kiểm tra cái mã nè, chúng ta đọc ở phần này nè, chúng ta đọc mã nha. Nếu mà cái hộp cũ mà chúng ta còn giao tiếp được thì chúng ta có thể không cần phải xem ở trên BEC, mà chúng ta xem ở đây nè, bấm vào đây thì chúng ta sẽ xem lại được cái mã nè. Thì đây là 4 cái mã kim phun ở trên chiếc xe mà cái hộp này nó nằm ở trên đó nha. Thì bây giờ là mình lấy cái hộp này là cái hộp hàng bãi, thành ra là mình đem qua đây thì nó vẫn còn cái mã này là mã cũ của cái kim bên xe kia, cho nên là nó sẽ không có đúng với các cái mã ở trên xe này ha. Thì chúng ta có thể là trong trường hợp mà chúng ta chép cái mã từ cái hộp cũ qua hộp mới thì chúng ta sẽ làm theo bước này. Còn đây mình coi cho biết thôi ha. Sẽ qua cái phần này nè. Injector Compensation Replacing ECU nè ha. Đó, vào đây. Đó. Thì cái quy trình nó yêu cầu là bật chìa khóa on ha, và động cơ thì off. Đó, kiểm tra đúng điều kiện thì bấm OK. OK. Chìa khóa đang on. Thì mình muốn nhập cái BEC nào thì mình chọn cái BEC đó thôi ha. Mặc định của nó là BEC số 1 này. Bây giờ nhấp OK vô cái BEC số 1. OK. Đó, rồi mình nhập đủ 30 ký tự của cái BEC số 1 vô. Rồi mình bấm OK là xong ha. Bây giờ tôi sẽ lấy cái tờ giấy mà có cái ghi cái mã hồi nãy tôi chụp ha, rồi sẽ nhập tiếp vào cho các bạn xem. Rồi, đây là cái tờ giấy mà tôi ghi cái mã BEC lại từ mấy cái hình mà tôi chụp hồi lúc nãy nha. 4 cái BEC thì nó có, mỗi cái BEC nó có 30 ký tự nè. Bây giờ mình sẽ nhập cái BEC số 1 đầu tiên nha. Bây giờ là đang nhập BEC số 1 nha. Rồi để đây. Đó. Thì BEC số 1 là nó có cái mã là 18EB. Rồi EA. Ta nhập lần 4 ký tự đừng cho lộn. EAD, EAB. F7E8. F705. Không 1 FD. F70013. Đó, vậy là đủ 30 ký tự của cái BEC số 1. Xong thì mình bấm là OK. Thì nó hiện ra như thế này. Nó hỏi đó, cái code là mình mới nhập nè, cái mã mình mới nhập là cái này. Nó hỏi mình là are you sure?
Bạn có chắc chắn không? Nếu đồng ý thì mình ok. Nó báo, nếu nó báo thành công, complete ha. Complete có nghĩa là nó đã chấp nhận cái mã này. Bây giờ mình bấm ok là nó sẽ cái mã nó đã được mã số 1 nó đã được nhập rồi ha. Đó, bây giờ mình sẽ nhập tiếp cái mã số 2. Nếu mà mình nhập cái mã mà lúc nãy mình nhập không được thì có nghĩa là cái mã mình có vấn đề ha. Một là mình nhập cái mã nó bị sai, hai là cái mã bet của mình nó không có trong cái dữ liệu của cái ECM này, thành ra là nhập không được nha. Còn nếu mà nó có đúng thì nó sẽ báo là complete ha. Rồi tiếp theo cái số 2 mình nhập tương tự thôi ha. Mở cái đèn lên. Cái số 2 nè, 18F6. 18F6. Ok. Để đây cho các bạn dễ xem nha. 18F6, 08F7, F7FC, 04F8, 0608, 0B04, 0500 E2, E2. Enter. Rồi nó báo sao? Rồi đó, bây giờ nó hỏi mình có chắc chắn hay không, mình bấm ok. Nó sẽ báo complete ha, là xong cái bet số 2 nha. Đó, rồi ok. Rồi tiếp tục mình lại làm cho cái bet số 3. Ok. Giờ nhập cái bet số 3 nè. Cái bet số 3 18EF. ECF4, EDE8, không EF1, rồi FF1A, rồi 0405, không 500, F4. Enter. Rồi ok ha, vào complete là xong. Rồi ok, máy số 3 đã xong. Rồi cứ tiếp tục cho máy số 4. Máy số 4 nè, chọn máy số 4. Ok, rồi lại nhập tiếp 18F6, 00F7, F6 F8, FD F2, FF07, 0604, 0700, E5. Rồi enter. Rồi Ayusua, bấm ok. Complete ha. Rồi xong, chúng ta vừa hoàn thành 4 cái bet. Bây giờ là chúng ta xem là các cái kiểm tra nè, injector ID check nè, chúng ta kiểm tra lại các cái mã mà chúng ta vừa nhập nó có giống là mấy cái mã ở trên cái bảng này hay không.
Đây, chúng ta xem lại ha. Đó, thì chúng ta thấy là các cái mã mà mình nhập vào nó đã được ECM nhận rồi ha. Bây giờ là cái màn hình này là chúng ta đọc từ dữ liệu từ ở trong ECM ra ha, là các cái mã của 4 cái bét này chúng ta đã đăng ký vào ECM rồi. Thì lúc này á, thì ECM nó mới là hiệu chỉnh chính xác cái lượng phun cho từng cái bét thực tế ở trên chiếc xe này ha, thì nó mới hoạt động hiệu quả được. Còn nếu mà chúng ta không làm cái bước này á, thì nó sẽ điều khiển cái lượng nhiên liệu bù theo cái dữ liệu của các cái dầu phun ở trên chiếc xe bên kia, thành ra là nó không có thích hợp cho xe này ha. Nó có thể là làm tiêu thụ nhiên liệu nhiều nè, làm cái tiếng máy nó ồn hơn bình thường, và có thể là làm giảm công suất của động cơ ha. Thì trên đây là tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn cái cách mà chúng ta nhập mã BEC ở trên chiếc xe Fortuner ha. Còn cách nhập mã BEC thì của các loại xe khác thì chúng ta cũng làm tương tự thôi. Cái quy trình làm thì nó không quan trọng. Cái quan trọng ở đây là chủ yếu là tôi muốn giải thích cho các bạn hiểu là cái khi nào mà chúng ta cần nhập BEC, và cái mã BEC nó có ý nghĩa như thế nào, và nó có tầm quan trọng như thế nào ở trong cái quá trình sửa chữa ha. Vậy là cái quá trình đăng ký cái mã BEC đã hoàn thành ha. Thì tiếp theo thì cũng còn có một số các cái công đoạn nữa. Thí dụ như là chúng ta cần phải khi mà chúng ta thay cái hộp ECM như thế này thì chúng ta cần phải khởi tạo cái giá trị ban đầu cho cái bơm cao áp nữa ha. Thì cái này một lát nữa tôi sẽ làm trong một cái video tiếp theo. Cái này cũng chủ yếu là thao tác máy thôi, nhưng mà quan trọng là chúng ta cần phải biết là cái ý nghĩa của nó, để chúng ta biết là khi nào thì chúng ta cần phải làm gì, đó mới là điều quan trọng. Còn để thực hiện mấy công việc này thực ra là nó rất là đơn giản. Chúng ta chỉ cần là có công cụ ha, có máy thì chúng ta thao tác ở trên máy thôi, ai cũng có thể làm được hết. Nhưng mà ở đây chủ yếu là cái vấn đề quan trọng là chúng ta cần phải hiểu cái bản chất vấn đề, mình đang làm cái gì, mục đích của nó đây làm gì ha. Thì cái video mà hướng dẫn nhập mã BEC đến đây là hết ha. Cảm ơn các bạn đã xem video, và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video sau nha.